Hello các bạn, hôm nay mình sẽ làm một cái món đồ chiên siêu to, siêu khổng lồ, một bịch duy nhất nó tôm nè. Trời ghê chưa? Ghê chưa? Cá nè, chết bà dơi luôn nè. Đó. Đâu rồi? Nguyên liệu trước tiên tôi chuẩn bị là một cái thau. Cái thau này mua ở ngoài chợ đó là 25.000. Đó, và một cái bếp ga, bắt cái thau bếp ga. Và đây là chai dầu cá lăng. Đó, chuẩn bị là dầu. Dạ, bếp ga. Rồi xong, chuẩn bị chiên cho chúng ta cắt nóng món này ra, cắt ra. Thơm, đây là xúc xích. Đó. Xúc xích nào ngon. Được không? Thấy các bạn thấy chưa? What the hell? Rồi bây giờ chúng ta vào chảo nóng rồi chúng ta đổ dầu vô. Dạo đầu chúng ta đợi dầu trung thành còn sôi lên. Trong giây phút dầu sôi, trong đây chúng ta có chuẩn bị một dĩa bưởi. Có rau câu nữa nè, thơm. Rồi bây giờ dầu sôi chúng ta bỏ chút vô. Căng quá. Rồi để cho chúng ta đảo từ từ. Đảo đều nó đi khét. Thấy mấy bạn thấy xúc xích không? Vàng luôn. Để cho nó rút dầu á. Nó là bánh bò với trời. Chiên cái này á phải đảo đều vậy đó, đổ một hơi. Đây quay đây ha, đừng quay đây nha. Cái tại anh có cái điện thoại đó nha Phương. Cầm sao cầm nó lọc chậm nó chiên luôn á. Lấy xúc xích em chiên luôn đó. Rồi quay khúc này. Rồi lúc đầu chúng ta thấy vàng cỡ này ha, xúc xích của bạn nào vàng cỡ này á, là mình phải gấp ra. Để không mấy xúc xích của mấy bạn mà vàng cỡ này á, mà không gấp ra nữa là nó khác xúc xích của mấy bạn luôn á. Xong một món xúc xích. Món thứ hai
tròn. Tướng ngồi bằng quá đúng không? Nói thấy nó ở ngoài chỗ bánh mì này nó bán chả này đâu phải không ta? Mà không được chả này đâu, chả gì mà ăn cộng dài, cộng trắng gì tùm lum trên này. Chứ không phải được chả gì đâu. Dễ gì nó mua chả ngon này nó chiên đâu. Cộng kim nó dài. NANI?お前はもう死ん Lấy ra đây nè. Con chiên rồi, con chả hồng ra đâu. Có đụng vớt không? Không gấp. Ở ngay cái lò á mẹ. Tiên ơi. Rồi đây là chả này chả gì của anh? Đùi gà. Chảo xả Đây đó. là chảo xả. Rồi tại vì đó người ta mua là cái đùi gà giống cái đùi gà nhỏ. Cái này là chảo xả đùi gà. Có màu cam rất là ngon, ở trong nó có thông xả nữa. Rồi hết ra luôn. Có hổm mà Phương chiên cái kiểu mà không có dầu nó ăn mềm xèo, thứ nay chiên này ăn coi nó mềm không? Có hổm Phương sao chiên mềm? Chiên gì hả? Không dầu. Ai biết có lăn trên. Rồi đó giờ mới uống trà đào buồn trà đào vậy đó hả? Đưa cho cha mẹ trả nó gửi cho bố để trả nó. Nói ba mẹ bán rồi nè. Nói mẹ bán nhiều chiên rồi nè. Cho chị tiên với rau. Trời kia nó quay đám cưới, nó quay toàn làm ăn với đất chung. Cắt ra quá trời cắt luôn. Thấy không, xúc xích hồi nãy chiên nó bự ra không, giờ nó tan rồi. Các bạn nào teo rồi. Có một thời gian mà xung quanh quá trời nhiều người ngồi tôi cái nhã họ không thử. Xong. Nóng.
Thôi nãy giờ quên bấm nút quay rồi. Nãy giờ quên bấm nút quay rồi. Sao vậy? Rồi gấp đi. Nước năng ngon Rồi, nè. rồi chúng ta đổ dầu vô cho ngập. Đó. Đổ lên biết đi không? Ngon, tương ngon thiệt chứ. Cái tương này là cái vỏ cũng cải được vô, chấm với cái gì đó, bữa cuốn á. Ủa, cuốn này ăn không ngon quá trời sao? Ngon lắm. Đưa cổ lưới ra đây. Đưa cổ lưới ra đây. Nhi với lại, Quay quá hai nè. nè. Đây là cô hai của mình. Cho ngồi con. Cô bán đồ Đưa điện cái ở cổ, thị cái trấn cổ Tân lưới Bình. ra đây. Ngã ba Mỹ Thành Trung. Ai mà có ở Mỹ Thành Trung thị trấn Tân Bình á, các bạn nhớ ủng hộ cô hai mình. Cô hai Bộ Duyên. Đây là Quỳnh Thánh làm tự làm ở nhà luôn. Này đưa vô. Đây là hết chưa? Chưa hả mày? Rồi nói với chị quay chiên sao? Nè, chiên vậy nè. Thì bắt đầu mình bắt dầu lên nè, rồi bắt đầu mình đổ dầu vô, rồi cái dầu vừa nóng thì thả miếng mình thanh chiên, rồi mình chở bề xong rồi mình lật lại vậy nè, vàng mình gấp ra. Cái gì vậy? Ai vậy? Không mà nhà mình điện thì nhà mình vui chứ. Tại mình chiên mình Chấm ăn liền nè, á. phải chấm với tương. Tại vì mình chiên mình ăn liền, mình chiên hơi vàng á, chứ mấy này chỉ là gấp ra rồi, chứ đâu có để vàng quá, chiên lần hai cũng nó đi. Chả cá nè, Bây giờ chiên xào chả nè, cái mình chấm tương. Nó ngon. Không thích nữa. Đó đã. chứ còn hàng gửi bánh đường ở đây nó phải 2 ngàn. Mời các bạn nha. Các bạn nhìn thôi, các bạn có ăn không ăn được đâu, mình ăn giùm cho. Đó. Chả cá hả? Chấm chua à. Đó. Gì nữa nào? Tương ớt. Có một cái sữa kia, nếu mà chồng nóng thì dầu màu nó mới nhiều. Nguyên chè luôn. Ngon quá ngon mà. Không đổ qua kia ha. Đó đấy nha. Chỉ có cái gỗ riêng, một cái tiền riêng để chiên cái chảo lớn. Thì có cái đồ vớt, cái đồ nhà đó, cái vợt đó, cái vợt Ở trong nó có cả cái vợt một cái là cắt chục mười mấy mét cái đổ qua đây. Rồi chỉ mới chiên chảo khác, vừa cái gỗ này vừa xong là gỗ nó xịa rồi. Chứ trong nóng thì dầu nó nhiễu vô rồi ướt cái bánh này. Rồi nói chuyện đi với chị. Nếu mà lửa quá mình chiên biết ra mà lửa quá mình tắt bếp còn mới lại. Bớt lỡ lại. Nhưng mà dầu không nóng là bánh không ngon nha. Dầu không nóng đưa vô cái Chiên cái này là dầu phải nóng nha. hơi nóng thôi, chứ đừng nóng quá nó đưa vô cái vàng liền nó không áp. Chiên cái nào dầu cũng phải nóng chân á. Mà nóng quá nó áp nè. Ủa không biết thêm chén tương vô 3 chén đủ chưa? Đó gì chấm. Cầm sẽ ăn hả? Thì chứ ghim ở đâu? Nữa phải mua ghim ở đâu? Ở đó ở đây có ghim mà. Không, mua cái chỗ bò diêu luôn chứ. Bò diêu nó có ghim luôn hả? Ở đây cũng có. mình mua ở đây nó mắc. Nhưng mà Nó 2
chú. Chiên không vàng hút. Hả? Rửa mấy miếng vàng ăn, hồi nó rửa mấy miếng vàng ăn chứ ăn không hết đâu. Hồi nó rửa mấy miếng vàng ra cái mâm này nè. Nè, mà rửa ra cái mâm này nè. Để nó rửa luôn này nè. Nó chở cái trước. Phê, phê. Da này đi ra lên đây cái nó hết lạnh rồi cái để lại tủ lạnh nữa. Da này có chứa khó lắm chứ đâu phải. Nó chỉ một lần là để tủ lạnh xuống là lấy ra bán luôn, nhưng mà đem đi nó ra hết lạnh rồi để tủ lạnh là nó đi nhanh rồi. Không có còn nước Ăn đi. thôi ăn đi, ăn đi, ăn đi. Để chị chiên cho. Được chưa giờ ăn mà.